Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Quancat News và đây là số phát sóng thứ 19. Cùng mình bắt đầu với những nội dung của mạng cơ khí ngày hôm nay nhé. Mở đầu bản tin ngày hôm nay, Quancat xin gửi đến các bạn một thông tin về việc Autodesk thông báo thay đổi chu kỳ phát hành phiên bản mới của phần mềm Alias. Autodesk Alias là phần mềm thiết kế bằng máy tính dùng trong việc chế tạo bề mặt các sản phẩm có độ phức tạp cao như vỏ xe ô tô, các sản phẩm làm từ nhựa, hàng hải. Alias có thể kết hợp các kiểu dáng công nghiệp mà vẫn không kém phần thẩm mỹ. Nó được các doanh nghiệp sản xuất ô tô thành công nhất và các công ty sản xuất hàng tiêu dùng trên thế giới sử dụng như Toyota, Nissan hay Tesla. Vừa qua, Autodesk đã có thông báo về việc thay đổi chu kỳ phát hành phiên bản mới của phần mềm Alias. Autodesk Alias sẽ được bắt đầu chuyển từ phát hành phiên bản mới hàng quý sang chu kỳ phát hành 2 năm một lần. Lịch trình cụ thể sẽ rơi vào tháng 4 và tháng 10 bắt đầu với Alias 2022.2. Mục đích Autodesk thực hiện việc thay đổi này là nhằm hướng đến sự ổn định của sản phẩm. Autodesk đã nhận được phản hồi từ khách hàng của mình rằng nhịp phát hành của phiên bản mới hiện tại đang dẫn đến sự không ổn định. Có nghĩa là khách hàng không thể tận dụng hết các tính năng và công cụ mới trong phần mềm. Autodesk tin rằng với việc thay đổi này sẽ giúp giải quyết các vấn đề về sự ổn định và cho phép khách hàng sử dụng các tính năng và công cụ mới trong một môi trường ổn định. Điều này hoàn toàn không có nghĩa là giảm khả năng hoặc tính năng của phần mềm. Autodesk cũng nhấn mạnh rằng việc thay đổi này sẽ có hiệu lực ngay lập tức và đồng thời sẽ không có phiên bản 2022.3 vào tháng 12 này. Ở webinar lần trước về chủ đề ứng dụng phần mềm Inventor Professional trong việc thiết kế khuôn ép nhựa cho sản phẩm, chuyên gia của Quancat đã giới thiệu với mọi người về môi trường Mold Design cũng như quy trình thiết kế và cách để bắt đầu với Inventor Mold Design. Nhận được sự hưởng ứng cũng như quan tâm từ rất nhiều người dùng về môi trường Mold Design của Inventor Professional. Vào thứ Bảy tuần sau, ngày 25 tháng 12, 2021, chúng tôi sẽ tiếp tục tổ chức buổi webinar với chủ đề Thiết kế khuôn có slider với Inventor Mold Design, giúp các bạn sử dụng được thư viện có hệ thống trượt slider trong khuôn để hỗ trợ quá trình tách khuôn sản phẩm. Đăng ký tham gia webinar để có thể trao đổi về những vấn đề trong việc thiết kế khuôn cũng như ứng dụng module Mold Design và cơ hội nhận được những phần quà hấp dẫn khi tham gia trả lời câu hỏi nha. Link đăng ký webinar bạn có thể tham khảo link đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Vào ngày 9 tháng 11 năm 2021, Autodesk đã ra mắt bản cập nhật 2022.2 của phần mềm Inventor Professional. Với rất nhiều cải tiến mới và khắc phục những lỗi mà người dùng phản hồi, đội ngũ kỹ thuật của Autodesk luôn lắng nghe ý kiến từ nhiều người dùng để mang đến trải nghiệm tốt nhất khi sử dụng phần mềm. Tuy nhiên, ở bản cập nhật lần này có một lỗi nhỏ, cụ thể là không make component thêm chi tiết từ file multi-solid và file assembly sẵn có trước đó. Điều này làm ảnh hưởng đến người thiết kế bằng phương pháp multi-solid rất nhiều. Nếu ai đã cập nhật phiên bản 2022.2 này rồi, Quancat xin hướng dẫn bạn 2 giải pháp tạm thời cho người dùng để khắc phục vấn đề đó trong thời gian chờ Autodesk đưa ra bản cập nhật mới. Giải pháp thứ nhất là gỡ bỏ phiên bản cập nhật 2022 trong mục View Install Update của Control Panel. Giải pháp thứ hai, người dùng không cần gỡ bỏ bản cập nhật, thay vì make component trực tiếp vào file assembly trước đó. Bây giờ người dùng hãy chọn make part hoặc make component vào một file assembly mới, sau đó copy những file part đó vào cụm assembly còn thêm và chọn tính năng Drag and Drop ở Video Stick and Trick mà chúng tôi đã giới thiệu trước đó. Đường dẫn về video này, Quancat xin đính kèm bên dưới phần mô tả nhé.
Ở những số phát sóng trước đây, chúng tôi cũng đã giới thiệu với các bạn về Autodesk Viewer, một công cụ được Autodesk cung cấp cho người dùng để có thể chia sẻ dữ liệu thiết kế từ phần mềm Inventor, Revit hoặc AutoCAD. Từ đó, bạn có thể gửi link thiết kế của mình cho các bên cộng tác để xem và nhận xét. Ở số phát sóng lần này, OneCAD xin giới thiệu một khả năng nữa của Autodesk Viewer sẽ hỗ trợ rất nhiều cho người dùng phần mềm PowerMill. Với tính năng Share View của phần mềm PowerMill, bạn sẽ có thể dễ dàng chia sẻ được các chiến lược chạy giao của mình trên cloud và gửi link cho những đồng nghiệp khác hoặc những người vận hành máy CNC. Autodesk Viewer cho phép người dùng xem đầy đủ các thông tin của một toolpath như việc sử dụng công cụ cắt nào, tốc độ vòng trục chính, tốc độ cắt. Bên cạnh đó, các toolpath sẽ được thể hiện cụ thể và rõ ràng như bạn đang xem trên phần mềm PowerMill. Các thành phần của toolpath như click in, click out đều sẽ được phân loại theo màu để bạn dễ hình dung nhất. Và bạn hoàn toàn có thể ẩn hiện các toolpath của các nguyên công khác nhau để kiểm tra đường chạy giao dễ hơn, hoặc backup để người lập trình có thể tùy chỉnh lại phù hợp hơn. Tuy nhiên, một giới hạn của Autodesk Viewer đó là vẫn chưa hỗ trợ tính năng mô phỏng đường chạy giao của các toolpath. Vì vậy, bạn chủ yếu chỉ có thể xem và đánh giá các đường chạy giao theo mô hình của sản phẩm. Nếu bạn đang tìm kiếm một phần mềm miễn phí để chia sẻ sản phẩm hay chiến lược chạy giao của bạn, Autodesk Viewer chính là một câu trả lời phù hợp nhất. Đến với câu chuyện thành công ngày hôm nay, OneCAD muốn gửi đến các bạn cách một hãng xe đạp tạo bước ngoặt mới trong việc thiết kế xe đạp trẻ em như thế nào nha. Tình yêu với xe đạp của Christian Badeska sớm nảy nở. Trong những năm học trung học, dù học dược để tiếp nối bố, Christian đã bắt đầu có những dự án thiết kế. Và sau khi tốt nghiệp, nhận thấy rằng nền công nghiệp thiết kế cho ông một không gian để thể hiện tài năng và tình yêu xe đạp, ông đã nhanh chóng chuyển ngành. Với đam mê này, ông đã được nhận vào Học viện Mỹ thuật ứng dụng ở Vienna. Tại đây, với 1.800 bạn học từ 49 quốc gia, ông được tự do thể hiện những ý tưởng mỹ thuật xe đạp của mình. Không ngạc nhiên, ông tự mở một công ty thiết kế riêng và nổi tiếng trong giới thiết kế với những mẫu thiết kế xe đạp leo núi và xe đạp đua chất lượng cao. Nhưng sau khi chào đón con đầu lòng, rồi đứa thứ hai, ông chuyển sự chú ý của mình vào một điều khác gần gũi hơn. Tôi muốn cho con của tôi có một chiếc xe tốt nhất, và vì tôi không thể tìm thấy một chiếc xe nào trên thị trường, tốt hơn hết là tôi tự thiết kế. Và như thế, Goodbye ra đời. Đồng hành cùng Christian là Marcus. Cả Christian và Marcus đều là những người bố đam mê xe đạp. Vì vậy, họ muốn chế tạo những chiếc xe đạp trẻ em tốt nhất có thể. Xe đạp trẻ em không chỉ là một phiên bản thu nhỏ của những mẫu xe đạp dành cho người lớn, mà chúng cần có trọng lượng và kích thước phù hợp với thân hình và vóc dáng của trẻ em. 90% các bộ phận xe đạp đã được phát triển đặc biệt cho trẻ em và được sản xuất dành riêng để phù hợp với nhu cầu cụ thể và cơ địa của trẻ em. Các nhà sáng lập đã dành rất nhiều thời gian, năng lượng để phát triển và thiết kế để đảm bảo rằng mọi lứa tuổi đều có thể đi xe đạp vừa vặn. Với sự hỗ trợ của phần mềm Autodesk Fusion 360, OneBike đã thiết kế lại hầu hết các bộ phận cần thiết của xe đạp, và họ cũng ứng dụng công nghệ in 3D trong suốt quá trình phát triển sản phẩm, giúp đẩy nhanh quá trình tạo và thử nghiệm các mẫu thiết kế. Ngoài ra, với những dịch vụ cloud mạnh mẽ được Autodesk trang bị cho Fusion 360, con hỗ trợ cho OneBike có thể tính toán và phân tích mô phỏng các biến dạng của chi tiết khi chịu lực. Từ đó đưa ra những thay đổi phù hợp để đảm bảo an toàn cho trẻ em khi sử dụng xe. Với tiêu chí không ngừng phát triển, OneBike đang thiết kế và sản xuất một loại xe đạp nhẹ nhất dành cho trẻ em trên thị trường và truyền cảm hứng cũng như niềm vui đi xe đạp cho những thế hệ trẻ em mới. Vừa rồi là tất cả những tin tức có trong số phát sóng lần này. Hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo. Chào tạm biệt.